Khi còn trẻ, chúng ta có lẽ đã từng tin rằng cuộc đời này càng có nhiều bạn càng tốt. Nhưng khi bước sang tuổi trung niên, khi đã trải qua mọi hỉ nộ ái ố của cuộc đời, cảm nhận được sự ấm áp lạnh lùng của tình người, đi qua năm tháng, chúng ta mới hiểu rằng có vài người bạn tri kỷ còn hơn là có cả nghìn người bạn nhưng chỉ dừng lại ở mức độ xã giao. Lúc trước, khi mới bước chân vào xã hội, mới bắt đầu đi làm, có thể nhiều người trong chúng ta từng được nhắc nhở rằng có nhiều bạn làm việc gì cũng dễ dàng hơn, nên hãy cố gắng kết bạn nhiều một chút. Nhưng đến khi thật sự gặp chuyện khó khăn hay những lúc cảm thấy cô đơn, mới cảm thấy bản thân mình bạn thực sự thì ít mà người quen thì nhiều. Đặc biệt, trong thời đại mà các phần mềm mạng xã hội ngày càng phổ biến, không ít người vẫn luôn nghĩ cách để mở rộng thêm các mối quan hệ xã hội. Nhưng về sau mới dần phát hiện ra những cái ôm rẻ tiền ấy giống như mối quan hệ xã giao kia chỉ càng khiến cho ta cảm thấy cô đơn hơn mà thôi. Cuộc đời của mỗi người đều sẽ gặp gỡ rất nhiều người. Phần lớn trong số đó đều chỉ là khán giả đứng ngoài nhìn vào cuộc đời gập ghềnh bôn ba vất vả của chúng ta. Có rất ít người sẽ thực sự tham gia vào cuộc sống của chúng ta, sẵn lòng chia sẻ tâm sự với ta, lúc thành công sẽ ở bên cạnh mỉm cười chung vui với ta, còn lúc ta thất bại rơi xuống đáy vực của cuộc đời sẽ thật lòng kéo ta đứng dậy. Tào Tuyết Cần từng nói thế này trong Hồng Lâu Mộng, vạn lượng vàng có thể dễ có được, nhưng rất khó để có được một người bạn tri kỷ. Câu nói đó khẳng định rằng, rất khó để có được một người bạn tri kỷ, nhưng cũng chính vì khó có được nên mới thực sự là tri kỷ, vì một khi đã quen được một người như vậy thì đó sẽ là tình bạn kéo dài đến suốt đời. Đa số bạn bè rồi sẽ dần dần rời xa nhau, đây là kết cục của phần lớn tình bạn thông thường. Vì thế chơi cùng một người là cả một quá trình chọn lọc, có thể ở lại đến cuối cùng mới chính là tình bạn đích thực. Trong thế giới mà tình người thất thường khó đoán như hiện nay, bạn bè cần chất lượng chứ không cần số lượng. Có một người bạn tri kỷ tốt hơn nhiều so với việc có rất nhiều bạn nhưng chỉ là quen xã giao. Đặc biệt, con người khi bước sang tuổi trung niên, nhất định nên có cho mình 3 người bạn này. Ai đã có rồi, nhất định phải trân trọng, nâng niu. 1. Người thấu hiểu ta. Từ 40 tuổi trở đi, đa phần con người đều mang trên mình nhiều gánh nặng cuộc sống trong khi vẫn phải tiến về phía trước. Điều khiến chúng ta cảm thấy được an ủi chính là lúc này vẫn có người bạn tri kỷ luôn ở bên thấu hiểu ta. Cho dù không thể tâm sự suốt đêm nhưng ít nhất có nhiều cơ hội tâm sự mãi về sau, chia sẻ với nhau về mọi chuyện lớn nhỏ trong cuộc sống. Người bạn như vậy có thể làm vơi bớt mọi buồn phiền luôn đè nén trong lòng ta, cùng ta chia sẻ mọi niềm vui, nỗi buồn, thành công, thất bại trong cuộc sống. 2. Người luôn nhắc nhở ta. Trong cuộc sống ai rồi cũng sẽ có lúc cảm thấy mơ màng mất phương hướng, lúc này nếu có một người luôn sẵn sàng gạt đi mây mù, chỉ cho ta hướng đi đúng đắn thì còn có gì tuyệt vời hơn. Người bạn như vậy, trong lúc chúng ta quá phấn khích sẽ nhắc nhở ta không nên quá kiêu ngạo mà quên đi những khó khăn khổ cực ban đầu. Khi chúng ta đang quá chìm đắm trong vui vẻ hạnh phúc sẽ nhắc nhở ta phải luôn giữ sự cảnh giác, trân trọng thành quả mà ta đã nỗ lực để đạt được. Hãy thật trân trọng nếu bạn đang có người bạn như vậy bên mình. 3. Luôn sẵn lòng giúp đỡ ta. Dương Giáng, nhà viết kịch, dịch giả người Trung Quốc từng nói, người có xuất thân tầm thường là người có khả năng nhìn rõ nhân tình thế thái nhất. Trên đời có vô số kiểu người khác nhau, không ít người thường suy nghĩ đến lợi ích trong lúc kết giao các mối quan hệ. Những người như vậy, vào những lúc ta thành công sẽ ở bên dệt hoa trên gấm, cùng chia sẻ hưởng thụ mọi thành quả với ta, nhưng khi ta gặp phải khó khăn sẽ quay đầu dứt khoát ra đi, chỉ sợ tránh không kịp kiếp nạn ấy khiến bản thân bị thiệt, là kiểu bạn nhậu đúng nghĩa. Thế nhưng cũng có những người, khi thấy ta thành công họ cũng sẽ không vội mà thấy sang bắt quàng làm họ, nhưng lúc ta gặp khó khăn hoạn nạn chắc chắn sẽ hết lòng giúp đỡ. Những người như vậy sẽ luôn sẵn sàng giúp đỡ ta làm lại từ đầu khi chúng ta vấp ngã. Họ chính là những người đáng để ta kết thân và làm bạn nhất. Cuộc đời giống như một con đường mà càng đi lại càng hẹp, lúc đầu luôn có rất nhiều người đồng hành cùng chúng ta nhưng người có thể đi đến cùng lại chẳng có mấy người. Mong rằng mỗi người chúng ta đều sẽ gặp và kết giao được 3 người bạn tốt như vậy trong đời.